chào tất cả các khách hàng của kênh Trần Trọng Phạm và tất cả những người bạn thân quen đang theo dõi cái kênh Trần Trọng Phạm suốt thời gian qua. Hôm nay em có một cái loại cây này muốn quay để cho cả nhà biết, cũng như là có một số cái chia sẻ về các dòng cây Trung Quốc cho gia đình YouTube chúng ta. Các bác có thấy cái lá nó đặc biệt không ạ? Nếu bác nào mà đã theo dõi cái Zalo của em thì đã từng thấy em đăng cái quả mận này và cái cây mận này rồi, cách đây mới mấy ngày thôi, chưa lâu lắm. Thực ra cây này nó mới có mà, mới nhập về mà. Đây cái ngọn nó đỏ luôn nhé các bác nhé. Màu rất là đỏ, cũng một phần do cái ánh nắng mặt trời nó vẫn còn ấy, nên là màu nó cảm giác nó không được thật lắm. Màu thật của nó là màu đậm luôn này các bác này. Đây chính là cây mận nha các bác nhé. Đây chính là cây mận mà hiện tại bây giờ các bác đi ra ngoài chợ, bất cứ chợ nào, chợ to, chợ nhỏ, chợ lớn, chợ bé, đều mua được, đều nhìn thấy hoặc bắt gặp những cái sạp bán hoa quả và có cái trái mận màu tím này. Ăn nó có vị hơi chua chua rôn rốt. Đối với người thích ăn chua thì nó là ngon, nhưng đối với người không thích ăn chua thì nó không phải là ngon. Và hôm nay tiện chia sẻ với cả nhà về cái video cái cây mận này. Em cũng có cái đôi chút cái tâm tư muốn gửi gắm đến những cái khách hàng bên kênh Trần Trọng Phạm, chia sẻ cho cả nhà, chia sẻ cho các bác để các bác biết nhiều hơn về các dòng cây. Đây là giống cây được du nhập từ Trung Quốc vào Việt Nam, gọi là nhập khẩu cho nó sang chảnh. Gọi là nhập khẩu cho nó sang chảnh nha các bác nhé. Vì là nó vẫn là qua biên giới mà, nó vẫn là phải nhập khẩu qua biên giới thì chúng ta gọi là hàng nhập khẩu. Vì nó không phải là trong nội địa. Dù là đưa từ nước nào vào thì cũng vẫn là phải thông quan, vẫn phải là nhập qua cửa khẩu, thì chúng ta cứ gọi là hàng nhập khẩu đi. Và các khách hàng cũng thế, khi các bác đi ra chợ mua lê, táo, mận, táo gọi là táo tàu ấy, hay là một số giống quả bây giờ mà ở Việt Nam trước đây nhiều nhưng bây giờ Trung Quốc cũng đưa vào nhiều. Và giống như một cái căn bệnh nó ăn sâu vào cái tiềm thức của mỗi người Việt Nam, đó là hoa quả tàu thứ ướp thuốc. Nên là ăn thì rất là sợ. Nhiều khi rất thèm nhưng mà ăn thì rất sợ, đúng không ạ? Em cũng thế. Bản thân cá nhân em ăn cũng thế. Ăn mỗi lần mua táo em mua trong siêu thị luôn, hàng trăm mấy 200 nghìn một cân, nhưng mà em ăn em cũng rất là sợ. Em cũng nghĩ là kiểu này khéo ướp thuốc chứ làm gì có quả mà đưa vào để Việt Nam mãi mà nó không hỏng. Hay đã có những cái thời gian có những cái người bạn chia sẻ trên Zalo, Facebook là có những quả lê mà thắp hương 3 tháng mà nó không hề thối. Đấy, vì sao nó lại không thối? Vì nó có ướp thuốc nên nó không thối. Thì đấy là cái chia sẻ đầu tiên về cái việc ướp thuốc của em đối với các cái dòng hoa quả của Trung Quốc đưa vào Việt Nam. Nhưng hôm nay em chia sẻ với cả nhà cái cây này. Điều đầu tiên em muốn chia sẻ là muốn các khách hàng của em trồng, nếu bác nào thích ăn những cái dòng cây như này, hay làm kinh tế những dòng cây như này, thì các bác cứ trồng và không ướp thuốc là được. Chúng ta trồng trong nhà 1 cây, 2 cây, 5 cây, 10 cây đủ để ăn, không liên quan đến mua hàng Trung Quốc, thì đấy là điều yên tâm nhất. Tuy nhiên nói đi thì cũng phải nói lại, và nó cũng phải có những cái mặt trái mặt phải trong cuộc sống. Nhớ cách đây vào tầm tháng 2, tháng 3 khi mà Covid nó bắt đầu bùng phát tại Việt Nam, thời điểm căng thẳng nhất, thì cũng là thời điểm gần vào thời điểm căng thẳng nhất, cũng là thời điểm mà các bạn ấy đăng Facebook giải cứu sầu riêng, giải cứu mít, vì bị Trung Quốc trả về và Nhật Bản trả về. Thì em xin chia sẻ với các bác như thế này. Em là cái người mà biết rất nhiều những cái nguồn hàng đi Trung Quốc cũng như là Nhật Bản. Và em khẳng định luôn là những cái lô hàng mà đang được các bạn chia sẻ trên Facebook rầm rộ đấy chính là những cái lô quả từ Bến Tre,
từ nói chung là từ miền Tây của Việt Nam đã được ướp thuốc quá sức. Tức là ví dụ như được, đáng ra nó không được ướp nhiều như thế, thì ướp kích quá sức để cho nó nhanh chín, để đẩy hàng đi cho kịp tiến độ, cho kịp lượng hàng, kịp tiêu chuẩn. Và khi đưa đến cửa khẩu, cái người ta nhận hàng đấy, người ta đã kiểm tra hàng và người ta thấy sai nên người ta trả về. Và trả về thì đương nhiên là ăn thì không ăn hết được, đúng không ạ? Ăn thì không ăn hết được, nên là các bạn ấy mới kêu giải cứu. Các bạn ấy kêu là giải cứu sầu riêng và giải cứu mít. Có rất nhiều những cái bạn của em ở vùng Hòa Bình, các bạn khoe là hôm nay mua được quả sầu riêng rẻ, có mấy mươi nghìn một cân, rất là ngon, thơm ngon. Nhưng khi về ăn thì các bạn nói là nó sượng. Nói thật là trong đấy ướp một cái lượng thuốc quá lớn, vừa kích cho quả chín, vừa bảo quản trong quá trình vận chuyển. Đấy là một cái loại thuốc mà gây ung thư cực nhanh cho con người. Thế thì em cũng xin chia sẻ với các bác là đâu mới là hại nhau. Chính người Việt Nam đang hại người Việt Nam, chứ đâu có phải là người Trung Quốc hại Việt Nam đâu, đúng không ạ? Em không nói về quân sự, em không nói về chính trị, mà em đang nói về thực tế. Các bác đi xuống những bạn Hưng Yên vào thăm những cái vườn đu đủ chín vàng sai chĩu quả. Các bác đi ra mua quả đu đủ ngoài chợ nó vàng ươm, đúng không ạ? Hay là những cái buồng chuối, những cái buồng chuối tiêu hồng được xếp nải, đẹp mắt kinh khủng luôn. Vàng ươm từ trên phần cuống đến phần quả. Rất nhiều những cái kênh thực phẩm sạch ở trên những cái gọi là các cái kênh truyền hình đã đưa tin rồi đấy. Người ta còn về tận vườn quay cơ. Và chia sẻ của tại Hưng Yên hay là nhiều cái huyện khác trong Hưng Yên, các cô các dì ấy rất vô tư chia sẻ là mua cái lọ thuốc có 2.000 đồng thôi, chấm vào cái cuống của quả, ngày mai nó chín luôn. Muốn nó chín luôn thì ngày mai, còn muốn nó chín từ từ thì pha nó ra loãng một chút để cho nó chín từ từ. Thì em xin hỏi các bác, không có cái gì mà tự nhiên. Thế bây giờ tự nhiên nó chín như thế, mà trong có 2 ngày mà từ một cái quả xanh mà các bác phải chờ đến 2 tuần mới chín, mà chấm thuốc vào hôm nay ngày mai nó chín luôn, thì các bác phải biết là nó cực độc. Nó phải cực độc nó mới được như thế. Nó phải cực độc thì nó mới làm được cái việc đấy, đúng không ạ? Thì cũng như là những dòng quả đang được đưa từ Trung Quốc vào Việt Nam, hay giống như quả mận này, các bác ra chợ mua ăn thèm lắm, nhưng ăn thì mình sợ. Mình sợ vì mình sợ bị ướp thuốc. Nhưng em chia sẻ với các bác là tại Việt Nam 90% ướp thuốc tại Việt Nam thôi các bác nhé. Còn từ Trung Quốc đưa vào Việt Nam thì chính là những người đang đầu cơ và những người đang đi buôn. Những người đang đi buôn mới là những người ướp thuốc. Còn đến tại vườn Trung Quốc có nhu cầu thì người ta phải ướp, còn không có nhu cầu mua cây đảm bảo không ai ướp. Các bác đi du lịch sang Trung Quốc, các bác vào những cái siêu thị to của người ta, các bác mua hoa quả ăn thử xem. Thấy dân người ta mua quả ăn xem, có thấy quả nó khác đưa vào Việt Nam không? Trong quá trình vận chuyển cây hay quả từ Trung Quốc vào Việt Nam, nó là một cái quãng thời gian chờ thông quan, chờ di chuyển, chờ đưa vào. Và trong khoảng thời gian đấy có những cái xe hàng bị giữ lại, đến cửa khẩu bị giữ lại trong vài ngày, có khi là 1 tuần. Và muốn giữ được trong 1 tuần trên xe không bị hỏng thì đương nhiên là phải yêu cầu ướp thuốc. Và những cái người yêu cầu ướp thuốc đấy chính là người dân Việt Nam chúng ta các bác ạ, chứ không phải là người Trung Quốc đâu. Dân Việt Nam chúng ta đi sang buôn hoa quả về, yêu cầu ướp thuốc thì người ta ướp thuốc. Đấy là những người mà đi từ đầu ngạch rồi, chứ không phải là người Trung Quốc người ta làm cái việc đấy đâu. Cái người Trung Quốc người ta làm việc cực kỳ hay ở chỗ như này, chuẩn chỉ, đảm bảo. Em được làm việc với người Trung Quốc từ cách đây 10 năm, 8 đến 10 năm em được đón những cái đoàn khách vào vườn em mua cây. Nếu ban đầu mình nói với người ta cây làm như thế nào, đóng sọt như nào, làm như nào, thì đến chiều tối người ta nhận hàng, hàng phải zin đét y như mình nói. Còn ban đầu mà nói hay, về sau làm không ra gì nhá, lần sau mất khách luôn. Lần sau được. Chứ nếu ngay từ đầu chúng ta làm mà chuẩn chỉ, chúng ta làm tốt, thì đương nhiên là chúng ta cũng nhận lại được cái phản hồi tốt. Các bác ra đường, các bác gặp người quen, các bác mỉm cười chào người ta cũng mỉm cười chào các bác. Các bác đi, các bác cúi mặt xuống, không chào ai thì cũng có phải trả lời ai đâu. Đấy là điều trong cuộc sống dễ hiểu nhất mà em muốn chia sẻ. Thế cho nên là
những dòng cây. Hiện tại có rất nhiều dòng cây được đưa từ Trung Quốc vào Việt Nam. Nếu các bác muốn ăn quả ngon sạch mà không cần ướp thuốc thì đây là những dòng cây mà các bác trồng trong vườn cho nó sạch, cho nó đảm bảo để các bác có thể ăn mà yên tâm nhất, không sợ là bị thuốc, bị gì cả. Và chia sẻ luôn với các bác là cái cây mận đỏ này nó cũng là cây ghép, nó giống như cây đào ấy, nó y như cây đào chịu nhiệt, hoặc nó y như cái cây cherry anh đào. Nó cũng là dòng cây ghép và cũng là bầu đất rất là to, nặng tầm 2 kg. Cái cây mận đỏ này hiện tại em đang bán ở đây giá là 60.000 đồng một cây đến 80.000 đồng một cây, tùy cho cây cao thấp. Cây to, cao, thấp hoặc lớn nhỏ. Đây là giá của em đưa ra, giá trong vườn em đưa ra. Đấy. Và những cái dòng cây này thì các bác cũng chỉ nên trồng. Nếu mà bác nào vườn ít thì cũng chỉ trồng một cơ số cây để mình có cây ăn thôi. Chứ còn nó đã gọi là nó không được ngọt đấy, nó không phải là quả ngọt, nó chua chua rôn rốt thì không phải ai cũng thích nó để ăn. Thế nên là em chia sẻ như thế với các bác, để các bác nào thích thì các bác có thể trồng, mà chia sẻ để các bác biết là bên em có đầy đủ các loại cây chứ không phải là không có cây gì. Ví dụ như cây lê ấy, đợt này em đang bận em chưa chia sẻ được, em chưa quay được video, chứ không phải là bên em không có cây lê. Nhiều bạn cứ bảo là sao không thấy chị chia sẻ cây lê, không thấy chị chia sẻ cây gì. Tức là cây gì bên em cũng có, chỉ là em đã kịp chia sẻ cho cả nhà xem hay chưa thôi. Còn cái kênh của em thì rất mong các bác chia sẻ rộng rãi để nhiều bà con biết đến, để nhiều bà con mua được cây nó đảm bảo chất lượng và đảm bảo giống.